Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với Review 5 phút. Mở đầu tập 59 Thế giới hoàn mỹ là hình ảnh Thạch Hạo đang có mặt tại Dược Đô. Tin tức về thần cốc được truyền ra như vậy lập tức khiến cho nơi đây trở nên náo động. Trên đường phố ồn ào bàn tán không thôi, tất cả mọi người đều lộ rõ ánh mắt khao khát. Đó là bảo địa cỡ nào chứ? Sớm đã phát hiện ra từ trước nên mọi người đều ý thức được rằng sự bất phàm của nó, nơi đó có hàng loạt trận pháp để bảo vệ một cây bảo dược thần thánh. Không ngờ rằng còn là nơi chân hoàng vẫn lạc, đúng là rất quan trọng. Thậm chí so với việc tìm ra tổ địa Côn Bằng cũng không thua kém là bao. Tại đây, hắn xảy ra một số phiền phức với đám người lạ mặt. Vì không muốn để lộ thân phận, tránh gây rắc rối, nên Thạch Hạo giải quyết chuyện này nhanh chóng, rồi cùng đồng bọn hội tụ di chuyển đến Sơn Cốc. Nơi đây có rất nhiều sinh linh, tộc nào cũng đều có cả. Bình thường, những sinh linh sống ở Dược Đô đều có tu vi không thấp, vì người bình thường cũng không tài nào tới gần thần cốc được. Nếu không phải tôn giả Phong Sơn không lo nổi cho bản thân, thì sơn cốc này không chừng đã bị tàn phá tới cả một ngọn cỏ cũng chẳng còn. Mấy vạn dặm xung quanh đây cũng không còn sinh linh sinh sống nữa, Hỏa Linh Nhi nói. Thạch Hạo dùng trùng đồng quan sát nơi đây, thấy có đến 5 cái trận pháp thần bí, mỗi tầng đều có phù văn dày đặc. Một khi tiến vào là thập tử nhất sinh, e rằng tôn giả cũng khó mà phá nó ra được. Bọn hắn đi tới trước một tảng đá lớn, tự nhiên vận dụng tới trùng đồng cẩn thận quan sát. Hắn quả thật không thể nào tin nổi, bên trong làn sương trắng mờ ảo đó, một đóa hoa được kết từ cái cây nhỏ này biến thành mưa ánh sáng, rồi tập hợp cùng một nơi, hóa thành một người tí hon nhỏ bằng nắm tay đang vui đùa nơi đó. Bên trên cây nhỏ này có tổng cộng 3 đóa hoa, còn có một đóa cũng hóa thành mưa ánh sáng. Sau đó ngưng tụ thành một pháp khí vô cùng chói mắt, được một chùm sáng bao phủ. Đây tuyệt đối là một chí bảo, nói chính xác đó chính là linh căn thiên địa của chí thần chí thánh. Cây nhỏ thần bí này giá trị vượt xa tưởng tượng, trên đời hiếm thấy. Hắn chợt nghĩ, nếu như bản thân kết hợp với người tí con này, mượn lấy pháp khí trên đỉnh đầu kia để ngộ đạo, rèn luyện thân thể, thì chẳng phải là vô cùng nghịch thiên hay sao? Tuy nhiên, thực lực hiện tại của hắn vẫn là chưa đủ để lấy được bảo vật này. Vì thế, cả đám chỉ đành ngậm ngùi rời đi. Khoảng cách trăm lợi dược liệu vẫn còn rất nhiều, chắc chắn không thể nào luyện chế được tiểu niết bàn đan. Bởi vì có một vài chủ dược quá khó tìm mà Thạch Hạo cũng không có hy vọng để tìm thấy ở nơi đây. Thạch Hạo cảm thấy mặc dù lần này không thể tập hợp đầy đủ dược liệu, thế nhưng cũng có thể mở ra một chút tiềm năng của thân thể, khiến cho bản thân mình đột phá. Thạch Hạo được Hỏa Linh Nhi tìm cho một cái dược đỉnh thật lớn, đã sử dụng hơn ngàn năm. Ở trong đó có một loại linh tính rất mạnh mẽ, có thể tăng lên dược hiệu. Loại đỉnh này vô cùng hiếm thấy, bất kỳ một cái nào bị bán đi thì sẽ chấn động cả một giới. Đương nhiên, tiền thuê cũng chẳng thấp, Thạch Hạo chỉ thuê 3 ngày mà cái giá phải trả tới 3 cây linh dược, khiến người khác phải líu lưỡi. Ta chuẩn bị rèn luyện bản thân, mở ra tiềm năng của thân thể, tranh thủ sớm ngày đột phá, các ngươi hộ pháp giúp ta. Thạch Hạo cũng không khách sáo trước mặt những người này làm gì. Bên ngoài, đám người cửu đầu sư tử, Hỏa Nha cũng vô cùng khiếp sợ, luyện đan mà cũng có thể tác động tới tinh khí tám phía. Cảnh tượng này thật mạnh mẽ, đây là muốn kinh động bốn phương. Nhanh chóng bày trận kỳ bao phủ bốn phía lại, Hỏa Linh Nhi nói. Bọn họ nhanh chóng bố trí trận pháp bao phủ cả đình viện, nếu không động tĩnh nơi đây càng ngày càng lớn, không thể khiến cho người của Dược Đô hoài nghi được. Cũng trong lúc này, tại nơi tọa lạc của giếng cổ, cô gái áo xám thần bí lúc trước đã mang thi thể của Trung Đông Giả đi, đang ra lệnh cho Thái thượng trưởng lão của thần dược Buôn Lâm Côn mời Thạch Hạo đến gặp nàng ta một chút. Thật không biết là có chuyện gì. Thế nhưng bọn hắn đâu có ngoan ngoãn đi theo. Hỏa Nha là người đầu tiên phát động công kích về phía tên kia. Thế nhưng trước ngực hắn có một chữ ngự, dễ dàng hóa giải một đòn kia. Loại sức mạnh này quá bá đạo, cơ bản không phải một phương giả có thể đánh ra được. Thành pháp khí sấp mẻ kia cứ như là một vực sâu đen tối để ép xuống, bầu trời của Dược Đô cũng phải run rẩy theo. Đột nhiên, hư không lại xuất hiện một đại lộ kim quang, một cô gái áo xám từ nơi xa bước lại, nhìn thanh kiếm gãy trong tay Thạch Hạo, rồi yên lặng một hồi. Theo ta. Nàng chỉ nói một câu như thế rồi biến mất. Mọi người hai mắt nhìn nhau, cô gái này quá mạnh mẽ, tu vi cỡ nào đây? Lần này, Thạch Hạo không có chối từ, nhảy lên trên không, đạp vào đại lộ kim quang, rồi nhanh chóng rời đi, tiến về phía ngọn núi thấp kia. Hỏa Linh Nhi, Đại Hồng Điểu thấy thế thì cũng đi theo, nhưng không có tiến lên được tòa núi nhỏ đó mà bị ngăn cản ở phía dưới chân núi. Đến đây đã hết tập 59 Thế giới hoàn mỹ rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.